Mấy nay lỗ dầu anh em mơ, bán môn kiểu này cắn lửa anh em mơ. Mấy thì ế sợ mà cầm mặt bằng muốn bỏ trốn. Tiền hàng, tiền nóng, tiền đi nhậu thốn. Hầu bữa lên chùa xin xăm, thấy bà nậu cứ đi gỡ viên âm. Mình lắc cho cây xăm số 15. Ông Phán muốn bán sàn năm. Không sao không sợ, qua được khúc này là tôi gỡ xong nợ. Thâu vô cái nắp dốt, có gì đâu mà đâm chiêu. Nếu mà thương tôi cho tôi mượn 5 triệu. 86C1, anh em chí cốt mỗi thằng xì ngốt.